Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi phát hiện ra sự tồn tại của quái thú Quỷ Ngưu, đám người Thanh Vân Môn đã quyết tâm ngăn cản Quỷ Vương vây khốn nó. Lúc này, nhân mã song phương chạm mặt khỏi phải nói, lại lao vào đánh nhau quyết liệt, tình cảnh chớp mắt có chút hỗn loạn. Phía bên đám người ma giáo, những pháp sư không ngừng niệm chú đồng loạt đặt tay lên khối thạch tạo nên một vòng tròn màu đỏ. Quỷ Vương ngạo nghễ đứng trên không trung, trên chiếc cổ đỉnh màu đỏ, sắc mặt nghiêm nghị, hai tay bắp pháp quyết trước ngực, miệng lâm dâm niệm các câu thần chú kỳ bí. Tất cả tia sáng đỏ cứ liên tục hội tụ vào cái cổ đỉnh dưới chân ông ta. Kỳ thú đang bị giam trong vòng ánh sáng kích động phẫn nộ, nhắm thẳng vào bức tường ánh sáng mà đâm vào. Cơ mặt Quỷ Vương lộ một chút căng thẳng, tiếng niệm chú trở nên gấp gáp hơn. Quỷ Ngưu như nổi điên, toàn thân xuất phát thanh quang, cứ từng cái đâm sầm vào bức tường ánh sáng đang vây gặm nó. Cùng lúc đó, sấm chớp cứ liên tục nổ vang trời. Thời gian chậm chậm trôi qua, kỳ thú càng tông vào bức tường ánh sáng, càng về sau càng vô lực. Bất quá, chỉ làm cho nhóm người ma giáo ở phía ngoài chấn động, còn Quỷ Vương đứng trên không lại vô cùng vững vàng. Trên bờ cát, mấy chục hắc y nhân quá nửa đã ngã ra đất, do bị đại lực chấn động quá mạnh, những người còn lại đứng xem mà cũng ngả nghiêng ngã ngửa, chỉ một vài người đạo hạnh cao thâm là kiên trụ được ở xung quanh vòng sáng. Đền Linh Nhi bay lên lưng trời, chỉ thấy Tống Đại Nhân và Đỗ Tất Thư đã gia nhập trận chiến của Lục Tuyết Kỳ và Thanh Long. Thanh Long lấy 1-3 nhưng không hề lâm vào thế hạ phong, mà ngược lại vô cùng trầm tĩnh, đối phó một cách dễ dàng. Phía xa không ngừng vang lên tiếng bước chân dồn dập, những người khác như hòa thượng của Thiên Âm Tự và môn hạ của Phần Hương Cốc, bao gồm cả sư đồ Đại Lực Tôn giả đều cũng đã đến đây rồi. Mấy cặp đấu kịch liệt nhất là Thương Tùng Đạo Nhân và Bách Độc Tử đến Bất Dịch đấu với Đoan Mộc Lão Tổ. Tôn Như lúc này thì đang mùi trọ 2, sau tranh cùng với Khắp Quyết Lão Yêu đã bị thương và tay thiếu niên cao thủ Lâm Phong có mặt ở Tử Linh Nguyên bữa đó. Đền Linh Nhi cùng với Bích Giao như kẻ thù không đội trời chung, lần nữa lao vào nhau quyết chiến. Hổ Phách Chu Lăng cùng Thương Hoa Tâm liên tục phát ra những tầng sáng mỹ lệ. Bọn hắc y ma giáo lần lượt hét lên, trong một lúc rất nhiều pháp bảo đánh tới, Trương Tiểu Phàm thân hình chấn động, nhưng cuối cùng cũng ngăn cản được đám người này lại. Đúng lúc ánh chớp điện khắp nơi đó, Đền Linh Nhi vội reo lên một tiếng, thấy Hổ Phách Chu Lăng từ dưới đất bay vọt lên, đánh văng ra một quả thiết chùy. Lập tức, hồng quang phát ra mạnh mẽ, cả cuốn long khuyết pháp trận ánh chớp khắp nơi, đặc biệt là chỗ trước mặt Đền Linh Nhi. Lúc đó, chợt tạo thành một lỗ hổng cao hơn đầu người. Mắt thấy Quỷ Ngưu đã lao đến sát một bên, chỗ mà nó vừa bị cuốn long khuyết vây vẫn còn hơn chục người, tất cả bọn hắc y nhân đều không hẹn mà cùng đồng loạt thoái lui. Trương Tiểu Phàm trong lúc kinh hãi, vật nghiến răng lao tới, thiêu hỏa côn rực sáng nhằm hướng đầu Quỷ Ngưu đánh xuống. Quỷ Ngưu rống lên điên cuồng, hắn cũng hét lên, thiêu hỏa côn phát ra ánh sáng mạnh chưa từng thấy, dường như đó là ngọn lửa được thắp lên bằng cả sinh mệnh, hừng hực cháy. Có ánh chớp chợt lóe lên, xé toạc bầu trời. Trương Tiểu Phàm hai đầu gối mềm nhũn, thất khiếu chảy máu, những giọt máu nhẹ nhàng lăn trên thiêu hỏa côn. Đền Linh Nhi kinh ngạc đến đờ đẫn cả người, thân hình kinh động, toàn thân bay về phía sau. Thì ra, Điền Bất Dịch cũng đã tới kịp kéo Điền Linh Nhi lại. Nhưng khi Điền Bất Dịch gấp quay đầu lại, đột nhiên nhìn thấy thân hình Trương Tiểu Phàm đã bị Quỷ Ngưu đè lên. Quỷ Ngưu ngẩng đầu lên trời kêu to một tiếng, thân hình to lớn bay vụt lên không, cái chân to lớn giẫm về phía Trương Tiểu Phàm, uy thế vô cùng dũng mãnh. Lúc đó, mọi người không ai là không kinh hãi, ngay cả Điền Bất Dịch mặt cũng biến sắc. Chứng kiến một màn này, Bích Giao cũng toát mồ hôi hột, rõ ràng trong thâm tâm nàng vô cùng lo lắng cho hắn. Cũng may sau đó, Trương Tiểu Phàm vẫn giữ được cái mạng của mình mang về, nhưng đồng thời hắn cũng một lần nữa bị đưa ra phán quyết. Điền Bất Dịch không ngừng lớn tiếng với Thương Tùng Đạo Nhân về chuyện của Trương Tiểu Phàm. Tên đệ tử này trước nay luôn biết cách làm cho ông lo lắng. Vậy rốt cuộc đã có chuyện gì xảy ra với Trương Tiểu Phàm lúc đó? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.